Chào mừng quý vị đã quay trở lại video Cổ Nhân, nơi chúng ta cùng nhau khám phá những bài học quý báu từ trí tuệ của người xưa. Hôm nay, chúng ta sẽ bàn về một chủ đề tưởng chừng nhỏ bé nhưng lại ẩn chứa những giá trị vô cùng sâu sắc, đó là tướng ăn. Người xưa có câu, tướng ăn còn quan trọng hơn tướng mặt. Bởi lẽ từ cách một người ăn uống, thế ngồi hay hành vi trong bữa ăn, chúng ta có thể nhìn thấu không chỉ phẩm chất mà còn cả dục vọng thầm kín của họ. Trong văn hóa Á Đông, tướng mạo thường được cho là biểu hiện của tính cách. Tuy nhiên, người thật sự hiểu sâu về nhân tướng học lại khẳng định rằng chỉ dựa vào tướng mặt chưa đủ để đoán định con người. Bởi tướng ăn bao gồm cả những cử chỉ nhỏ nhất như cách gắp thức ăn, cách nhai, thế ngồi đều phản ánh một phần con người sâu thẳm bên trong. Từ đó, ta có thể nhận diện rõ hơn về lòng kiên nhẫn, sự tinh tế, hay thậm chí là những dục vọng khó che giấu. Bạn đã bao giờ ngồi cạnh một người mà chỉ cần quan sát cách họ ăn uống, bạn có thể đoán được họ là người thô tục, tinh tế hay nóng vội chưa? Từ những hành động nhỏ nhặt trong bữa ăn, chúng ta có thể đọc vị tâm lý của người đối diện, biết họ có lòng tự trọng hay tham vọng đến đâu. Đây là một nghệ thuật quan sát mà người xưa đã truyền dạy cho chúng ta, giúp chúng ta hiểu rõ hơn về con người thực sự, thay vì chỉ nhìn vào những gì họ thể hiện bên ngoài. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ đi sâu vào những dấu hiệu cụ thể để nhận biết tính cách một người qua tướng ăn, thế ngồi. Hãy cùng lắng nghe và khám phá xem, liệu những gì người ta thể hiện qua bữa ăn có nói lên toàn bộ con người của họ hay không. Điều này không chỉ là kiến thức hữu ích cho cuộc sống hàng ngày, mà còn giúp chúng ta nhìn người, nhìn đời với con mắt tinh tường hơn. Hãy cùng khám phá ngay sau đây. Tướng ăn quan trọng hơn tướng mặt. Từ cách ăn có thể nhìn rõ phẩm chất một người, thậm chí từ tướng ăn và thế ngồi cũng có thể phản ánh dục vọng của họ. Người xưa có câu, quân tử thực lực thường chi vị, tiểu nhân sanh tử bất túc, nghĩa là người quân tử ăn vừa đủ, còn kẻ tiểu nhân ăn mãi mà không thấy đủ. Câu nói này không chỉ đề cập đến việc ăn uống mà còn ám chỉ cả dục vọng. Bậc quân tử khi làm việc gì cũng biết dừng ở mức độ nhất định, trong khi kẻ tiểu nhân thì hành động vô độ. Điều này không chỉ thể hiện qua phẩm hạnh mà còn ảnh hưởng đến vận mệnh và sự nghiệp của họ. Người xưa luôn xem trọng tâm tính của một người. Họ cho rằng tướng mạo tốt thì vận mệnh cũng sẽ tốt. Khi tiếp xúc với ai, họ sẽ quan sát khí chất mà người đó toát ra để biết được tâm tính, từ đó nhìn thấy vận mệnh. Đây chính là cách xem tướng đoán vận mệnh. Tuy nhiên, việc ăn uống không chỉ để thỏa mãn nhu cầu mà còn là cách để rèn luyện bản thân. Mặc dù không dễ đạt được sự hoàn hảo tuyệt đối, nhưng cần phải có sự chế ước tự thân. Có câu, ăn trông nồi, ngồi trông hướng. Cách chúng ta ăn uống và hành xử sẽ phản ánh rõ ràng tư cách của mình. Tôi nhớ có một đồng nghiệp từng ăn uống rất khó coi. Anh ấy hay dùng đũa gảy gọn thức ăn, chọn những miếng mình thích và bỏ lại những thứ không vừa ý. Một lần khác, trong đám cưới của một người bạn, khi đồ ăn vừa được dọn ra, vài người ngay lập tức tranh nhau gắp món mình thích. Có người thậm chí còn đổ cả đĩa thức ăn vào bát mình mà không quan tâm đến ai khác. Mặc dù họ ăn mặc rất lịch sự, nhưng tôi khó lòng tôn trọng được. Tướng ăn có thể quyết định cả vận mệnh và sự nghiệp. Có người bạn kể với tôi, từ nhỏ đã được mẹ dạy dỗ nghiêm khắc về mọi thứ, từ tướng đi, tướng đứng đến tướng ăn. Ngày ấy, anh cảm thấy mẹ quá khắt khe, nhưng khi lớn lên, anh mới nhận ra rằng những quy tắc này đã giúp định hình vận mệnh và sự nghiệp của mình. Đặc biệt, trong một lần anh ứng tuyển cho vị trí quan trọng tại một tập đoàn lớn, buổi ăn tối cùng tổng giám đốc thực chất là vòng phỏng vấn cuối cùng. Họ không chỉ đánh giá khả năng làm việc, mà còn xem xét cách anh ứng xử trong bữa ăn. Điều này cho thấy, người làm việc lớn luôn chú ý đến tiểu tiết, bởi tiểu tiết phản ánh phẩm chất và sự giáo dưỡng của một người. Có câu, sự giáo dưỡng của một người thể hiện qua cách ăn uống. Tướng ăn không chỉ ở thế ngồi hay dáng vẻ, mà còn ở cách ta quan tâm chăm sóc người khác trong bữa ăn. Tôi nhớ lại những lời dạy của bà ngoại từ thuở nhỏ, phải đợi người lớn bắt đầu ăn rồi mới được cầm đũa, ăn uống phải nhỏ nhẹ, không phát ra tiếng, và chỉ nên gắp thức ăn ở góc gần mình. Lúc đó, tôi thấy những quy tắc này thật phiền phức, nhưng giờ tôi nhận ra sự thâm sâu trong lời dạy của bà. Những thói quen nhỏ nhặt ấy dần trở thành một phần của tư cách và nhân cách con người. Giáo dục không nằm ở những điều to lớn, mà chính từ những chi tiết nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày.
Cổ nhân có câu, nhân chi sơ, tính bản thiện. Trẻ em khi sinh ra như tờ giấy trắng, cần được dạy dỗ từ những bước đầu tiên, từ học đi, học đứng, đến học nói, học cách giao tiếp. Người muốn trưởng thành, muốn có vị trí trong xã hội và tạo dựng sự nghiệp đều phải bắt đầu bằng việc rèn luyện nhân cách. Chính vì vậy, trẻ em cần được chú trọng giáo dục từ nhỏ, lấy gia đình làm nền tảng. Việc giáo dưỡng nhân cách không phải điều gì quá lớn lao mà chỉ cần bắt đầu từ những hành động nhỏ hàng ngày. Cha mẹ chính là tấm gương để trẻ noi theo. Dù việc đoán biết nội tâm qua cử chỉ bên ngoài là điều không dễ dàng, nhưng người ta vẫn có thể nhận ra phần nào phẩm chất của người khác chỉ qua những biểu hiện nhỏ. Người xưa có câu, họa hổ, họa bì nan họa cốt, chi nhân, chi diện bất chi tâm, nghĩa là vẽ hổ có thể vẽ da nhưng không thể vẽ xương. Biết người thì biết mặt, nhưng không thể biết lòng. Tâm tư và suy nghĩ thực sự của một người rất khó để thấu hiểu. Vậy làm sao để biết ai là người tốt, ai là người xấu trong cuộc sống này? Đôi khi, những tiểu tiết trong giao tiếp có thể giúp bạn nhận ra tính cách của một người, nhưng cần phải có sự tinh tế và nhạy cảm. Bài viết này chỉ mang tính tham khảo, cung cấp tri thức để nhận diện nội tâm con người, bởi lẽ để thấu hiểu một người cần phải trải qua thời gian, cùng nhau trải qua nhiều khía cạnh của cuộc đời như vui buồn, khó khăn và thuận lợi. Việc đánh giá nội tâm không nên vội vàng mà cần sự quan sát cẩn thận và trải nghiệm. Ví dụ, hành động sờ sau gáy là biểu hiện của người cảm thấy không an toàn. Đặc biệt ở nữ giới, khi họ chạm vào sau gáy, có thể môi trường xung quanh khiến họ căng thẳng, hoặc có lẽ lời nói hay cử chỉ của bạn đã làm họ không thoải mái. Một hành động khác là lúc lắc mái tóc. Khi người ta nói chuyện và vô thức lúc lắc tóc, đó có thể là biểu hiện của sự khoe khoang. Điều này rõ ràng hơn nếu bạn để ý tới ngữ khí và cách họ nhấn mạnh lời nói. Quan sát mũi chân cũng có thể giúp bạn biết người đối diện có hứng thú với cuộc trò chuyện không. Nếu mũi chân họ hướng về phía bạn, đó là dấu hiệu họ đang chú ý. Ngược lại, nếu mũi chân mở ra hoặc hướng ra xa, có thể họ muốn rời đi. Trong giao tiếp, ngữ khí cũng là một yếu tố quan trọng. Khi một người đang nói chuyện bình thường mà đột ngột thay đổi ngữ điệu hoặc nhấn mạnh một câu nào đó, thì đó có thể là lời thật lòng mà họ rất muốn bạn nghe. Phản ứng khi ngạc nhiên thường chỉ kéo dài trong vài giây ngắn ngủi. Nếu ai đó liên tục làm ra vẻ ngạc nhiên, có thể họ đang che giấu cảm xúc thật. Cách người ta sử dụng từ ngữ tuyệt đối như chắc chắn, cam đoan hoặc 100% là vậy cũng cần được xem xét. Những từ ngữ này có thể là dấu hiệu của sự phóng đại. Bạn nên thận trọng vì trong cuộc sống rất ít điều là tuyệt đối. Cuối cùng, khi một người thực sự tức giận, họ sẽ không thể kiểm soát hành vi của mình một cách logic. Phản ứng tức giận thường diễn ra nhanh chóng, không theo trình tự. Nếu thấy một người tức giận nhưng hành động vẫn có sự sắp xếp rõ ràng, có lẽ họ chỉ đang giả vờ, chứ chưa thực sự giận đến mức cực điểm. Trong hoàn cảnh khó khăn, khi một người bị dồn vào bước đường cùng, tính cách thật sự của họ sẽ bộc lộ rõ ràng nhất. Nếu trong tình thế ấy mà họ vẫn giữ được bình tĩnh và lý trí, thì chắc chắn sau này họ có khả năng làm nên việc lớn. Đó chính là điều người ta gọi là tâm đại nhẫn. Hàn Tín là một minh chứng rõ ràng cho đức tính này. Chuyện kể rằng, thuở còn Hàn Vi, Hàn Tín thường mang kiếm theo khi ra đường. Một hôm, khi đi qua cầu, Hàn Tín bị một kẻ lưu manh chặn lại và thách thức. Nếu Hàn Tín dám chém đầu hắn, thì hãy ra tay. Còn không thì phải chui qua háng hắn mà đi qua. Hàn Tín không nói gì, cũng không rút kiếm, mà chỉ nhẫn nhục cúi mình chui qua. Người xung quanh cười chê Hàn Tín vì cho rằng ông thiếu khí phách. Nhưng sau này, ông trở thành đại tướng quân giúp Lưu Bang đánh bại Hạng Vũ, lập nên nhà Hán với sự nghiệp kéo dài 400 năm. Tâm đại nhẫn đã rèn luyện cho Hàn Tín bản lĩnh phi thường, giúp ông đạt được thành tựu vĩ đại. Trong cuộc sống, nếu cảm thấy những gì mình phải đối diện quá khó khăn, có lẽ bạn nên lắng nghe trực giác của chính mình. Ấn tượng đầu tiên thường có sức ảnh hưởng mạnh mẽ. Khi lần đầu gặp ai đó, nếu trực giác mách bảo bạn không thích người đó, có thể bạn sẽ luôn giữ khoảng cách với họ về sau. Đây là hiệu ứng chim sợ cành cong mà người xưa thường nói. Ấn tượng ban đầu khó phai vì nó thấm sâu vào tâm trí và có thể định hướng suy nghĩ của bạn trong tương lai. Đôi khi, trực giác giúp bạn nhanh chóng nhận ra ai là người đáng tin cậy mà không cần quá nhiều thời gian quan sát. Tuy nhiên, cuộc sống đầy biến động và bạn có thể phải đối mặt với những người hay sự việc gây khó chịu.
Học cách nhìn nhận sự vật và con người không phải để soi mói hay mất niềm tin, mà để bạn mở lòng hơn, thông cảm hơn. Khi có thể dùng lòng thiện để đối đãi với những người gây rắc rối cho mình, đó chính là lúc bạn đạt đến một cảnh giới cao trong cách làm người, gần với đức tính của một người quân tử thực thụ. Khi ấy, bạn không chỉ không bỏ lỡ những người tốt với mình, mà còn không oán trách những người đối xử không tốt với mình. Điều này giúp bạn hóa giải nhiều mối nghiệt duyên trong cuộc đời. 3 điểm để thấu hiểu người khác. Để hiểu rõ suy nghĩ của người khác, bạn cần biết 3 kỹ thuật quan trọng. Bằng cách nắm vững chúng, bạn có thể nhận biết và hiểu rõ hơn về những gì người ta đang suy nghĩ. Câu chuyện Phật giáo sau đây sẽ giúp bạn hiểu rõ hơn về cách đọc suy nghĩ của người khác. Tại một ngôi làng nhỏ, có 2 anh em sống cùng nhau. Người anh bị mù, thường ở nhà, còn em trai là nông dân. Tuy nhiên, trang trại của họ thường bị động vật phá hoại. Lo lắng, người em nghĩ ra cách nhờ anh trai mù giúp đuổi động vật bằng cách ngồi trong đồng và hét lên khi nghe thấy tiếng động vật. Người anh đồng ý và bắt đầu làm công việc này. Một hôm, khi đang đuổi động vật, một con nai phá hàng rào chạy qua. Ngay sau đó, một vị vua truy đuổi con nai cũng tới cánh đồng và hỏi người anh mù xem có thấy con nai không. Người anh trả lời rằng: "Bệ hạ, tôi bị mù, làm sao tôi có thể thấy nai? Nhưng tôi có thể nói rằng con vật đã rời khỏi đây và bệ hạ không nên theo đuổi nó nữa." Vua kinh ngạc và hỏi làm sao anh mù biết điều này. Người anh giải thích: "Con vật mà bệ hạ đang truy đuổi là một con nai cái đang mang thai. Tôi chưa bao giờ nghe nói vua lại săn nai mang thai, nên tôi khuyên bệ hạ đừng lãng phí thời gian." Vua ngạc nhiên về sự tinh tế của người anh và quyết định kiểm chứng thông tin. "Ta muốn bắt sống con nai đó. Ta cần xác nhận xem nó có thực sự là con nai cái mang thai không," nhà vua nói. Người anh trai mù tỏ ra rất chắc chắn về điều này và vua quyết định phải điều tra. Ngay lập tức, vua ra lệnh cho tướng quân đi kiểm chứng. Khi tướng quân trở về, ông báo cáo rằng người anh mù đã nói đúng, con nai cái đó thực sự đang mang thai. Nhà vua vô cùng kinh ngạc, không thể hiểu nổi làm sao một người mù lại có thể biết được điều này. Nhiều câu hỏi bủa vây tâm trí vua, nên ông quyết định đến hỏi trực tiếp người anh mù để tìm ra sự thật. "Ta có thể không biết chắc liệu ngươi có thực sự mù hay không, nhưng ta muốn hỏi ngươi một câu. Ngươi có sẵn lòng trả lời chính xác câu hỏi của ta không?" Nhà vua nói. Người anh mù đáp: "Bệ hạ có thể hỏi bất cứ điều gì và tôi sẽ trả lời trung thực." Nhà vua tiếp tục: "Ngươi là một người thông thái, hiểu biết sâu rộng. Hôm nay, ta muốn hỏi ngươi về một vấn đề rất riêng tư. Liệu vợ ta có trung thành với ta không?" Người anh mù ngạc nhiên hỏi lại: "Bệ hạ, sao bệ hạ lại đặt câu hỏi này sau nhiều năm chung sống cùng hoàng hậu?" Tuy nhiên, vua vẫn khăng khăng rằng nếu người anh mù không trả lời câu hỏi, sẽ bị trừng phạt bằng án tử. Trước mối đe dọa này, người anh mù nói: "Nếu bệ hạ muốn câu trả lời, bệ hạ phải làm một điều cho tôi." Vua hỏi: "Ngươi cần gì? Hãy nói cho ta biết." Người anh mù đáp: "Bệ hạ hãy để hoàng hậu ở riêng với tôi trong một căn phòng." Ban đầu, nhà vua rất tức giận khi nghe yêu cầu này, nhưng cuối cùng ông cũng đồng ý và ra lệnh cho tướng quân thực hiện. Khi ở trong phòng riêng với hoàng hậu, người anh mù ngỏ ý muốn chạm vào bà. Hoàng hậu giận dữ, dùng tay chân đánh anh ta hết sức mình. Sau đó, người anh mù trốn thoát và đến gặp vua. Anh ta nói: "Bệ hạ, vợ của bệ hạ không trung thành." Nghe vậy, nhà vua giận dữ, rút kiếm và đối chất với hoàng hậu. Ông cảnh báo rằng bất kỳ sự dối trá nào cũng sẽ dẫn đến án tử hình. Hoàng hậu thừa nhận: "Bệ hạ có thể giết tôi, nhưng tôi không trung thành với ngài." Nhà vua cảm thấy mọi điều người anh mù nói đều đúng. Sau đó, ông quay lại hỏi người anh mù: "Làm sao ngươi biết vợ ta không trung thành?" Người anh mù giải thích: "Bệ hạ, điều này rất đơn giản. Khi tôi nói muốn chạm vào bà ấy, thay vì từ chối, bà ấy đã giận dữ đánh tôi. Bằng cách đánh tôi, bà ấy đã chạm vào toàn bộ cơ thể tôi. Một người phụ nữ hành động như vậy không thể gọi là trung thủy." Nhà vua thốt lên: "Ngươi quả thật rất thông thái. Được rồi, hãy trả lời thêm một câu hỏi nữa, và ta sẽ ban cho ngươi tự do. Ta có phải là con ruột của cha ta không, hay là con của người khác?" Người anh mù trả lời: "Bệ hạ, tại sao bệ hạ lại bận tâm về câu hỏi này? Dù ngài là con của ai, ngài vẫn là vua của vương quốc này." Tuy nhiên, vua vẫn khăng khăng muốn biết sự thật, vì điều này khiến ông băn khoăn. Người anh mù đáp: "Bệ hạ, tôi có thể trả lời ngay rằng ngài là con của ai, nhưng trước tiên, bệ hạ phải hứa rằng sẽ không nổi giận." Nhà vua hứa. Người anh mù nói:
Bệ hạ thực sự là con ruột của cha ngài, nhưng ngài cũng bị ảnh hưởng bởi tính cách của một thương nhân keo kiệt. Nghe vậy, vua vội vã đến hỏi mẹ mình. Mẹ ơi, xin hãy nói sự thật. Con có phải là con trai của cha con không? Mẹ vua trả lời. Con yêu, con đúng là con của cha con, nhưng con cũng chịu ảnh hưởng của một thương nhân keo kiệt. Nhà vua cảm thấy hạnh phúc và quay lại hỏi người anh mù. Làm sao ngươi biết ta mang dấu ấn của một thương nhân keo kiệt? Người anh mù trả lời. Bệ hạ đã hỏi tôi rất nhiều câu và tôi đã đưa ra câu trả lời chính xác. Nếu là một vị vua khác, tôi đã được ban thưởng. Nhưng bệ hạ chưa từng ban cho tôi một phần thưởng nào, nên tôi suy ra rằng bệ hạ khá keo kiệt. Nhà vua bật cười. Ngươi thật sự rất thông thái. Hãy yêu cầu bất cứ điều gì, ta sẽ ban cho ngươi. Nhà vua hỏi tiếp. Ngươi làm thế nào để biết điều gì là đúng hay sai, và làm sao có thể trả lời chính xác như vậy? Người anh mù trả lời. Bệ hạ, tôi mù từ khi sinh ra. Nếu có mắt, tôi sẽ dễ dàng hiểu được suy nghĩ của bất kỳ ai. Tâm trí con người có ngôn ngữ riêng và ngôn ngữ này thể hiện qua hành động. Qua việc quan sát đôi mắt, môi, cách đi lại và cử chỉ, ta có thể hiểu được điều đang diễn ra trong tâm trí họ. Nhưng vì tôi mù, tôi nhận biết qua những hành động mà họ thể hiện. Nếu tôi muốn biết được điều gì từ người khác, tôi sẽ giao cho họ một nhiệm vụ để xem họ thực hiện như thế nào. Qua đó, tôi có thể hiểu được những gì đang diễn ra trong tâm trí họ. Vua hỏi, vậy có nghĩa là ta cũng có thể biết được suy nghĩ của người khác phải không? Người anh mù trả lời, chắc chắn bệ hạ cũng có thể hiểu được suy nghĩ của bất kỳ ai. Nhưng trước tiên, bệ hạ cần phải học cách điều khiển tâm trí mình, làm cho nó tĩnh lặng và tập trung vào hiện tại. Hôm nay, tôi sẽ nói cho bệ hạ biết 3 phương pháp rất đơn giản và dễ thực hiện. Nhưng trước hết, bệ hạ cần làm một việc. Hãy tập trung tâm trí vào hiện tại. Khi chúng ta tập trung và đưa tâm trí vào hiện tại, chúng ta sẽ hiểu được suy nghĩ của người khác, vì họ cũng đang suy nghĩ trong hiện tại. Nếu tâm trí chúng ta cứ mải miết với quá khứ, làm sao ta có thể biết được người đối diện đang suy nghĩ gì trong hiện tại? Để nắm bắt suy nghĩ của ai đó, điều tiên quyết là phải đưa tâm trí mình vào hiện tại. Người anh mù tiếp tục. Thưa bệ hạ, tôi sẽ chia sẻ 3 cách để bệ hạ có thể dễ dàng hiểu được suy nghĩ của người khác. Cách đầu tiên là chú ý đến đôi mắt. Mắt tuy không nói nhưng lại tiết lộ rất nhiều. Nếu bệ hạ biết cách đọc hiểu ánh mắt, bệ hạ sẽ hiểu được họ đang nghĩ gì, cảm nhận gì và định làm gì. Tôi tuy không có mắt, nhưng trước đây tôi đã học được kỹ năng này từ Đức Phật Gautama, người thầy và là người dẫn dắt tôi. Khi còn sáng mắt, tôi có thể hiểu được suy nghĩ của người khác chỉ qua ánh nhìn. Người anh mù tiếp tục giải thích. Vì vậy, nếu bệ hạ muốn hiểu được suy nghĩ của người khác, hãy chú ý đến mắt họ, ánh nhìn của họ hướng về đâu. Nếu mắt họ lang thang khi bệ hạ đang nói, có thể họ muốn thoát khỏi cuộc trò chuyện và có khả năng họ đang nói dối. Nếu họ tránh tiếp xúc mắt trực tiếp, điều đó cho thấy họ lo sợ bị bại lộ. Ngược lại, nếu mắt họ nhìn thẳng, không chớp, điều đó có nghĩa là họ chân thành và muốn chia sẻ với bệ hạ. Cũng hãy quan sát sự di chuyển của lông mày. Nếu lông mày họ hạ thấp, có thể họ đang suy nghĩ sâu hoặc lo lắng. Nếu lông mày nâng lên và mắt mở to, họ có thể đang ngạc nhiên hoặc tò mò. Đồng tử của mắt cũng rất quan trọng. Khi đồng tử mở to, đó là dấu hiệu họ thích bệ hạ hoặc những gì bệ hạ đang nói. Ngược lại, nếu đồng tử co lại, có thể họ không hài lòng hoặc đang giận dữ. Hãy quan sát phần tròng trắng hoặc đỏ của mắt. Nếu phần kết mạc đỏ lên, điều đó có nghĩa là họ đang mệt mỏi, căng thẳng hoặc có thể đang ốm. Người anh mù tiếp tục kể về một lần ông gặp một người mệt mỏi khi đi du lịch. Khi trò chuyện, ánh mắt người kia liên tục liếc nhìn xung quanh và không bao giờ nhìn thẳng vào ông. Điều đó cho thấy người này lo lắng và muốn rời đi nhanh chóng, có thể đang che giấu điều gì đó. Ông nhấn mạnh rằng, việc chú ý đến biểu cảm khuôn mặt của người khác cũng rất quan trọng, vì khuôn mặt tiết lộ nhiều trạng thái cảm xúc bên trong, từ buồn bã, thất vọng cho đến hạnh phúc. Cuối cùng, người anh mù nói về phương pháp thứ 3. Ngoài ánh mắt và khuôn mặt, bệ hạ còn cần chú ý đến cử chỉ và ngôn ngữ cơ thể. Ngôn ngữ cơ thể rất quan trọng trong việc truyền đạt suy nghĩ. Khi nói chuyện, bệ hạ có thể nhận thấy người khác thường di chuyển tay hoặc thực hiện các cử chỉ không lời. Những cử chỉ nhỏ này tiết lộ nhiều điều mà lời nói không thể diễn tả hết. Người anh mù giải thích thêm, nếu bệ hạ để ý, khi ai đó gõ tay lên bàn trong khi nói chuyện, có thể họ đang cảm thấy buồn chán hoặc muốn cuộc trò chuyện kết thúc nhanh. Khi ai đó khoanh tay,
Có khả năng họ không thích bệ hạ hoặc không đồng tình với những gì bệ hạ nói. Đó là cách họ bảo vệ suy nghĩ và cảm xúc của mình. Quan sát những dấu hiệu này, bệ hạ có thể nhẹ nhàng và khéo léo dẫn dắt cuộc trò chuyện, giúp họ cảm thấy thoải mái hơn. Nếu ai đó thường xuyên chạm vào mặt mình khi nói chuyện, điều đó có nghĩa là họ đang lo lắng hoặc đang suy nghĩ sâu về một vấn đề lớn. Những cử chỉ nhỏ này giúp bệ hạ hiểu rõ hơn điều gì đang diễn ra trong tâm trí và trái tim của họ. Khi nắm vững 3 phương pháp này và hiểu chính xác cách áp dụng, chúng ta có thể nhanh chóng nắm bắt được những gì đang diễn ra trong tâm trí của người khác. Điều quan trọng, trước tiên là bệ hạ phải tập trung tâm trí, đưa tâm trí về hiện tại để có thể nhận ra những tín hiệu từ đối phương. Nếu không, dù có quan sát kỹ lưỡng đến đâu, bệ hạ cũng khó mà hiểu được những gì người kia đang suy nghĩ. Những vị thánh nhân, những người đã giác ngộ, có khả năng nhìn thấu tâm trí người khác nhờ sự tĩnh tại của họ. Họ có thể dễ dàng nhận biết được điều gì đang diễn ra trong tâm trí của bạn chỉ qua những biểu hiện nhỏ, bởi vì tâm trí họ hoàn toàn tĩnh lặng và tập trung. Điều này cho phép họ hiểu rõ bạn hơn bất kỳ ai khác. Khả năng này không chỉ phụ thuộc vào kỹ năng quan sát, mà còn vào việc làm thế nào để chúng ta có thể đưa tâm trí mình trở về hiện tại và nhạy bén với những tín hiệu không lời từ người khác. Bằng cách kết hợp 3 phương pháp, chú ý đến ánh mắt, biểu cảm khuôn mặt và ngôn ngữ cơ thể, chúng ta có thể mở rộng hiểu biết về thế giới xung quanh và cải thiện khả năng giao tiếp của mình. Ví dụ, trong một cuộc họp quan trọng, nếu bạn nhận thấy quản lý không nói gì nhưng lông mày họ nhíu lại và ánh mắt lướt qua các đồng nghiệp khác, bạn có thể suy luận rằng họ không đồng tình hoặc nghi ngờ về ý kiến vừa được đưa ra. Dựa vào điều này, bạn có thể đề xuất một cách tiếp cận thận trọng hơn hoặc một giải pháp thay thế giúp giải quyết mối lo ngại của quản lý. Nhờ khả năng đọc hiểu ngôn ngữ cơ thể, bạn đã đóng góp một quyết định sáng suốt trong cuộc họp và thể hiện sự nhạy bén trong giao tiếp. Việc áp dụng những kiến thức này vào cuộc sống thực tế giúp chúng ta phát triển kỹ năng giao tiếp, hiểu rõ hơn về người khác, đồng thời cải thiện các mối quan hệ và hiệu quả công việc. Để hiểu một người sâu sắc, bạn cần nắm vững nghệ thuật nhìn người thông qua những chi tiết nhỏ để thấy rõ bản chất thật của họ. Tuy nhiên, khả năng này không thể học được trong một sớm một chiều, mà phải trải qua nhiều trải nghiệm, đối mặt với nhiều loại người khác nhau và va chạm trong các mối quan hệ xã hội. Có nhiều cách để nhìn người, nhưng dưới đây là 10 phương pháp cơ bản mà mỗi người nên biết. 1. Người nói nhiều nhưng không dùng đầu óc. Những người hay nói chuyện liên tục mà không suy nghĩ thường dễ gây mất lòng và làm tổn hại các mối quan hệ mà không nhận ra. 2. Người nói ít, khó đoán. Để hiểu họ, bạn cần thời gian hoặc khơi gợi những chủ đề họ yêu thích để xem phản ứng. Tuy nhiên vẫn cần sự khéo léo và tinh tế. 3. Người kiểm soát được cảm xúc. Những người biết kiềm chế hỉ nộ ái ố, dù trong hoàn cảnh khó khăn, thường là người có trí tuệ và khả năng tự kiểm soát tốt. Họ không nên bị coi thường, mà trái lại rất đáng để kết giao. 4. Người làm việc âm thầm, không than phiền. Người không than vãn về thất bại hay bất công, mà tập trung làm việc sẽ đạt được những thành công lớn trong cuộc sống. Trái lại, những ai thường than thân trách phận, hiếm khi đạt được điều gì đáng kể. 5. Người thích khoe về người quen giỏi giang. Những người thường tự hào về mối quan hệ với người tài giỏi hoặc giàu có, nhưng lại ít nhắc đến năng lực của bản thân, thường không có khả năng thực sự. Họ chỉ mượn ánh hào quang của người khác. 6. Người khen ngợi trước đám đông. Những người khen bạn công khai thường chưa chắc đã chân thành. Ngược lại, những người chỉ khen ngợi riêng tư và giữ thể diện cho bạn mới thực sự quan tâm. 7. Người nhấn mạnh ân nghĩa khi nói về lợi ích. Phải cảnh giác với những người cố gắng kết nối với bạn dựa trên ân nghĩa khi bàn về lợi ích. Họ có thể chỉ biết lợi cho bản thân, trong khi người thẳng thắn về chuyện tiền bạc ngay từ đầu lại thường đáng tin cậy hơn. 8. Người kiêu ngạo nhưng giữ chữ tín. Những người quá kiêu ngạo có thể không được yêu thích, nhưng lòng kiêu hãnh của họ không cho phép họ thất hứa. Đối với họ, danh dự quan trọng hơn bất cứ điều gì khác. 9. Người bộc lộ bản chất khi tranh cãi. Trong lúc mâu thuẫn, những người giỏi che giấu thường bộc lộ bản chất thật của mình. Đây là thời điểm tốt nhất để quan sát và hiểu rõ họ hơn. Nhờ sự tinh tế trong việc quan sát và hiểu con người, chúng ta có thể tạo dựng mối quan hệ sâu sắc và vững chắc hơn trong xã hội.
Có những người bình thường không tiếp xúc nhiều, nhưng khi có việc nhờ vả, họ lại tỏ ra rất nhiệt tình và thậm chí chủ động tâng bốc bạn lên tận trời xanh. Tuy nhiên, sau khi đã lợi dụng được bạn, họ lật mặt rất nhanh chóng, bởi điều họ coi trọng không phải là con người bạn, mà chính là giá trị lợi dụng mà bạn mang lại. 5 phương pháp để nhìn thấu lòng người. 1. Nhìn cách người khác đối diện với lợi ích. Khổng Tử từng nói, quân tử coi trọng đạo đức, tiểu nhân lại trọng lợi ích. Mỗi người đều có xu hướng tìm kiếm lợi ích cho mình, nhưng cũng có những người coi nhẹ lợi ích mà đặt nặng chữ nhân và nghĩa. Trong xã hội hiện đại, việc theo đuổi lợi ích cá nhân là quyền của mỗi người. Nhưng nếu ai đó sẵn sàng từ bỏ đạo đức, phớt lờ tình thân chỉ vì lợi ích, người đó chắc chắn không nên kết giao. Lợi ích luôn là thước đo giúp bạn hiểu rõ lòng người. Người nào đứng trước lợi ích mà vẫn giữ vững nguyên tắc đạo đức, không làm tổn hại đến mối quan hệ thân thiết và đặt lợi ích chung lên trên hết thì mới đáng để kết giao. Do đó, để nhìn thấu một người, trước tiên hãy quan sát họ xử lý lợi ích như thế nào. 2. Xem cách người khác hòa hợp với mọi người. Khổng Tử dạy, quân tử đối xử với người khác một cách công bằng, tiểu nhân thường kéo bè cánh. Tiểu nhân thường không nghĩ đến việc làm điều tốt, mà chỉ tập trung vào việc công kích và cô lập những ai làm trái ý mình. Vì vậy, trong công việc hay trong bất kỳ tổ chức nào, nếu một người có thể hòa đồng với mọi người xung quanh, điều đó cho thấy họ là người thẳng thắn, vô tư và chính trực. Để nhìn thấu một người, việc thứ hai là quan sát xem họ có hòa hợp với những người khác hay không. 3. Nhìn cách người khác giữ chữ tín. Khổng Tử nói, người mà không giữ chữ tín thì liệu có thể làm được gì? Một người nếu không giữ lời hứa thì cũng như chiếc xe không có bánh, không thể đi xa được. Để biết một người có đáng tin cậy hay không, không cần phải thử thách nhiều, chỉ cần xem liệu họ có giữ lời hứa hay không. Một người có đạo đức sẽ không dễ dàng phản bội lại lời hứa của mình, còn người không có nguyên tắc thì luôn tự coi mình là trung tâm, nói mà không làm, hứa mà không giữ. Vì vậy, chữ tín là đức hạnh cơ bản nhất của con người, và những ai không giữ lời thì tốt nhất nên tránh xa. 4. Xem cách đối xử với người thân. Khi học trò hỏi về đạo hiếu, Khổng Tử đáp, hiếu đạo không chỉ là phục vụ cha mẹ mà còn là phải làm với sự vui vẻ. Nhiều người dễ tỏ ra lịch sự và hòa nhã với người ngoài, nhưng lại đem bực tức về nhà. Đây là một vấn đề phổ biến ở con người. Tuy nhiên, người có đạo đức tốt sẽ giữ được thái độ đúng mực ngay cả khi đối xử với người thân. Việc giữ thái độ ôn hòa và bình tĩnh khi đối diện với những người yêu thương nhất mới là điều khó khăn. Để hiểu rõ một người, hãy quan sát cách họ đối xử với gia đình mình. 5. Xem cách người khác phản ứng sau khi phạm sai lầm. Khổng Tử dạy, sai lầm của con người phản ánh bản chất của họ. Lúc bình thường, có thể chúng ta khó nhìn thấy bản chất thực sự của một người, nhưng khi họ phạm lỗi, đó là lúc tính cách thật sự bộc lộ. Người cứng nhắc phạm sai lầm vì thiếu linh hoạt, kẻ mưu mô vấp ngã vì âm mưu không thành. Sai lầm là tấm gương phản chiếu bản chất con người. Nhìn vào cách họ xử lý và phản ứng trước sai lầm sẽ cho bạn thấy rõ hơn về họ. Con người là loài có khả năng tính toán và giả vờ. Vì thế, hiểu được bản chất của một người không phải chuyện đơn giản. Tuy nhiên, nếu bạn tinh ý và thấu hiểu 5 phương pháp trên, bạn sẽ có thể xác định được những người đáng để gắn bó lâu dài. Phương pháp xem tướng của Tăng Quốc Phiên. Tăng Quốc Phiên có một phương pháp xem tướng được lưu truyền qua nhiều đời, gồm 8 câu và 40 chữ. Tả chính khán nhãn tỵ, chân giả khán trùy thần, công danh khán khí vũ, sự nghiệp khán tinh thần, thọ yểu khán trì trảo, phong ba khán cước cân, nhược yếu vấn điều lý, toàn tại ngữ ngôn chung. Xem mắt mũi để đoán chính tả. Tăng Quốc Phiên cho rằng, chính và tà của một người có thể nhìn qua đôi mắt và mũi. Nếu mắt lé, mũi lệch, chắc chắn lòng dạ người này không ngay thẳng. Vào cuối thời nhà Minh và đầu nhà Thanh, người ta từng nói rằng để biết lòng dạ của một người chính hay tà, ít nhất có thể quan sát đôi mắt của họ. Đôi mắt là cửa sổ của tâm hồn, phẩm hạnh của một người thường được thể hiện qua ánh mắt. Những người có thói quen liếc nhìn, hay khi nói chuyện với người khác mà mắt luôn đảo liên tục, không dám nhìn thẳng vào đối phương, thường là những người không chân thành. Xem sự thật giả qua môi. Muốn biết một người có đôn hậu, chân thành hay không, chỉ cần quan sát những biến đổi nhỏ trên môi của họ. Vì miệng là cơ quan giao tiếp chính của cơ thể, những người ăn nói từ tốn,
Chân thành thường là những người có đạo đức, trung thành và đáng tin cậy. Ngược lại, những người mồm mép tép nhảy hay thọc mạch, đâm chọt thì không nên kết giao. Cũng tương tự, những người có đôi môi dày thường là người cởi mở, hướng ngoại và nhiệt tình. Trong khi những người môi mỏng thường là người hay giảo biện, kiêu căng và ngạo mạn. Công danh xem khí khái. Tăng Quốc Phiên cho rằng, một người có đạt được công danh hay không phụ thuộc vào khí khái của họ. Khí khái là phẩm chất toát ra khiến người khác cảm phục. Khi một nhóm người không quen biết tụ tập, ai có khí khái sẽ nhanh chóng trở thành tâm điểm của sự chú ý. Người có khí khái tự nhiên sẽ được nhiều người ủng hộ, muốn thành đại sự, giành được công danh cũng trở nên dễ dàng. Phú quý xem tinh thần. Trong cuộc sống, có những người luôn chán nản, buồn phiền, và một người như vậy thường được mô tả là mặt mày ủ rũ. Người mang nét mặt này rất khó có được phú quý lớn. Ngược lại, người có phú quý thường tinh thần lúc nào cũng sôi nổi, tâm tình khoáng đạt, thân thể đầy đặn. Sự phú quý không chỉ đến từ tinh thần phấn chấn, mà còn từ sự chăm chỉ, cầu tiến. Người chăm chỉ, cầu tiến và có tinh thần mạnh mẽ sẽ dễ dàng đạt được phú quý. Chủ kiến xem tay. Tăng Quốc Phiên từng nói, những người có đường chỉ tay rõ ràng và lòng bàn tay nông thường có tâm tính ổn định. Ngược lại, người có đường chỉ tay mờ nhạt và không rõ ràng thường có tâm lý bất an, loạn lạc. Điều này phản ánh nội tâm của họ. Khi gặp khó khăn hay nguy hiểm, họ sẽ không dễ bị dao động. Những người có ngón tay dài và lòng bàn tay dày thường là người kiên định, tự tin, biết cân nhắc trước sau và có khả năng thành công trong công việc lớn. Phong ba xem bàn chân. Cuộc đời khó tránh khỏi những thử thách, nhưng có người sống thuận lợi cả đời, ít gặp sóng gió, trong khi có người luôn gặp phải khó khăn và trắc trở. Tăng Quốc Phiên cho rằng, muốn biết một người có gặp nhiều phong ba hay không, hãy nhìn vào bàn chân của họ. Người có bàn chân thô và chắc khỏe thường có sức khỏe tốt, nhưng lại dễ gặp phải những thử thách do chính họ tạo ra bởi tính cách không chịu ngồi yên, dễ gây sóng gió cho mình. Xem quy củ qua lời ăn tiếng nói. Dù không hoàn toàn được coi là thuật xem tướng, nhưng Tăng Quốc Phiên vẫn coi đây là một cách quan trọng để hiểu lòng người. Muốn biết một người có tư duy rõ ràng, mạch lạc hay không, hãy nhìn vào cách họ sử dụng ngôn ngữ. Người nói chuyện ngắn gọn, xúc tích, nhắm đúng trọng tâm, thường là người có đầu óc tổ chức và quy củ. Ngược lại, người nói chuyện dài dòng, không mạch lạc, thường phản ánh tư duy hỗn loạn, thiếu tổ chức. Cảm ngộ từ thuật xem tướng. Có câu, tướng do tâm sinh, tướng mạo của một người phản ánh tâm tính bên trong. Bộ thuật xem tướng của Tăng Quốc Phiên, dù chỉ vỏn vẹn 40 chữ, nhưng bao hàm rất nhiều khía cạnh về tướng mạo, hành động và ngôn ngữ. Những điều ông đúc kết không chỉ hữu dụng trong nhiều khía cạnh của cuộc sống, mà còn tương đồng với các lý thuyết của tâm lý học hiện đại. Nếu nắm vững 40 chữ này, không khó để nhìn thấu lòng người. Tâm sinh tướng, tướng sinh mệnh. Quan niệm tướng do tâm sinh bắt nguồn từ văn hóa thần truyền trong cả Phật giáo và Đạo giáo, trải qua ngàn năm vẫn còn giữ nguyên giá trị. Tướng mạo là bề ngoài, biểu hiện của tâm hồn bên trong. Tâm như thế nào thì tướng sẽ như thế ấy, tướng theo tâm mà biến đổi. Người có tâm tĩnh, yên bình, sống bao dung, quang minh chính đại sẽ có khí huyết điều hòa, ngũ tạng yên ổn, thần sắc rạng ngời, gương mặt bình an. Ngược lại, người có tâm trạng bất an, đầy dẫy lo âu thì sẽ bộc lộ ra ngoài, khiến thần sắc kém tươi sáng và cơ thể không khỏe mạnh. Việc duy trì một tâm thế vui vẻ, ôn hòa sẽ khiến bản thân cảm thấy dễ chịu và lan tỏa niềm vui cho những người xung quanh. Tuân Tử từng cho rằng tướng hình không quan trọng bằng tướng tâm, mà luận tâm cũng không bằng luận đức. Trong cuốn sách Tướng thuật nổi tiếng thời cổ đại, Thái Thanh Thần Giám có viết về đức như sau: lấy đức làm đầu, biểu hiện qua hành động. Đức có trước, hình có sau. Người có đức sẽ loại bỏ cái ác, hướng tới điều thiện, tránh được tai ương và hoạn nạn. Có một câu chuyện kể rằng, tại Sơn Đông có một người thợ điêu khắc rất tài giỏi, đặc biệt là trong việc tạo hình yêu ma, quỷ quái. Nhờ nghề này, cuộc sống của anh ngày càng thịnh vượng và kiếm được nhiều tiền. Tuy nhiên, anh lại vô cùng phiền muộn vì dung mạo xấu xí của mình. Một ngày, khi nhìn thấy một vị thiền sư trong vùng có dung mạo vô cùng hiền tử, anh tìm đến để bày tỏ nỗi khổ tâm và xin cách để cải thiện ngoại hình của mình. Thiền sư bảo anh: được, nhưng trước tiên hãy điêu khắc cho ta 100 pho tượng Phật. Sau khi hoàn thành, ta sẽ chỉ cho ngươi cách thay đổi dung mạo. Người thợ khắc đã đến thăm nhiều ngôi chùa,
quan sát kỹ từng bức tượng Phật để cảm nhận và khắc họa lại thần thái từ bi của các vị Phật. Sau hơn 1 năm miệt mài làm việc, anh đã hoàn thành 100 pho tượng Phật. Tất cả đều toát lên vẻ trang nghiêm, từ bi và bao dung. Lúc này, anh bất ngờ nhận ra rằng dung mạo của mình đã thay đổi hoàn toàn. Hóa ra, trong suốt hơn 1 năm ấy, việc tập trung toàn bộ tâm sức vào việc khắc họa vẻ từ bi đã khiến tướng mạo của anh thay đổi. Vị thiền sư không cần phải chỉ dẫn thêm gì nữa, bởi anh đã tự mình nhận ra rằng tướng mạo thay đổi từ tâm. Chính từ công việc mà anh đã làm, tướng mạo của anh đã biến đổi. Từ tướng biết tâm, từ tâm biết mệnh. Cổ nhân thường nói, tướng tự tâm sinh. Nghĩa là tướng mạo của con người sẽ thay đổi tùy theo ý niệm thiện ác trong lòng họ. Phúc tướng thực ra là do tâm hướng thiện lâu ngày mà hình thành. Người có tâm thiện sẽ hành động thiện, từ đó sinh ra phúc tướng và đạt được phúc báo. Tướng mạo không phải là cố định từ khi sinh ra, mà nó là sự phản ánh của quá trình tu dưỡng tâm tính của mỗi người. Người có tướng mạo hung ác, nếu biết khởi tâm từ bi, nuôi dưỡng thiện quả, tướng xấu sẽ dần chuyển hóa thành tướng tốt, vận mệnh hung cũng sẽ hóa thành cát tường. Ngược lại, người có tướng phúc hậu mà không biết tích đức, để tâm luôn chứa đầy dục vọng, tham lam và oán hận, thì phúc tướng cũng sẽ dần tan biến. Trong dân gian, câu tâm sinh tướng, tướng sinh mệnh luôn được lưu truyền. Ví dụ, xưa có 2 anh em sinh đôi là Cao Hiếu Tiêu và Cao Hiếu Tích. Cả hai đều có cử chỉ, lời nói và tài trí giống hệt nhau. Một lần, đạo sĩ Trần Hy Di xem tướng của 2 người và nhận xét rằng cả hai đều có tướng đỗ đạt cao, bởi lông mày và ánh mắt đều sáng ngời. Khi 2 anh em đến kinh thành dự thi, Hiếu Tiêu chuyên tâm cầu học, tâm không dao động, còn Hiếu Tích lại không kiềm chế được mà tư thông với một thiếu phụ, và sau đó bị phát giác, dẫn đến người phụ nữ phải tự vẫn. Sau khi kết thúc kỳ thi, Trần Hy Di lại xem tướng 2 anh em và nhận ra sự thay đổi rõ rệt. Lông mày của Hiếu Tiêu vẫn tím đậm, ánh mắt sáng ngời, báo hiệu chắc chắn sẽ đỗ cao. Ngược lại, lông mày của Hiếu Tích đã biến đổi, con ngươi mờ đục, sống mũi ngắn lại và thần sắc chán nản, dự báo vận mệnh xấu và có dấu hiệu đoạn mệnh. Quả nhiên, sau khi kết quả thi được công bố, Hiếu Tích trượt thi và chết trong uất ức, còn Hiếu Tiêu trở thành một quan lớn với thanh danh lừng lẫy và con cháu đầy đàn. Trần Hy Di cảm thán rằng, tướng mạo của một người có thể dễ dàng nhìn ra, nhưng vận mệnh của họ lại khó mà đoán định chính xác, vì mệnh là do trời định, còn tướng là do hành vi con người tạo ra. Nếu con người thuận theo thiên ý, hòa hợp với người khác, đời sẽ hưng vượng. Tâm chính là yếu tố then chốt quyết định tướng mạo của một người. Bởi vậy mới có câu, xem tướng không bằng xem tâm. 36 loại tâm tướng. Người có 36 loại tâm tướng này sẽ sớm muộn cũng nhận được phúc báo, bao gồm biết làm quan là vất vả nhưng vẫn nguyện phục vụ nhân dân, làm việc có tình có lý, luôn cẩn trọng và yêu thích việc thiện, gần gũi với người quân tử, tránh xa kẻ tiểu nhân, sẵn lòng chia sẻ của cải với mọi người, thường xuyên tích âm đức giúp đỡ người khốn khó, từ nhỏ đã biết giúp đỡ cha mẹ làm việc nhà, khi gặp người ăn xin không sinh lòng chán ghét, biết kiềm chế bản thân, nhường nhịn lợi ích cho người khác, không thích sát sinh, không khuyến khích làm việc xấu. Khi gặp chuyện lớn, tâm không rối loạn, luôn an tĩnh, giữ lời hứa, không thất tín với người khác, không dễ thay đổi hành vi và phẩm hạnh của mình. Trước khi đi ngủ, thường tự xét lại những lỗi lầm của mình. Dũng cảm tiến lên, không bận tâm chuyện đã qua, cũng không vì thành công mà kiêu ngạo. Không khiến người khác phải sinh lòng oán hận. Không che đậy sai trái, luôn thừa nhận khuyết điểm của mình. Làm việc chu toàn, cẩn trọng trong mọi việc. Luôn ghi nhớ ơn nghĩa và sự giúp đỡ của người khác. Có tấm lòng rộng lớn và khoan dung. Không ức hiếp người hiền lành và không sợ hãi trước kẻ ác. Thương xót và giúp đỡ những người bơ vơ, nghèo khó. Không trợ giúp những kẻ mạnh hiếp đáp, người yếu đuối. Không quên bạn cũ và tình xưa. Làm những việc có ích cho cộng đồng và xã hội. Lời nói chân thành và ngay thẳng. Cảm thấy hổ thẹn khi được người khác khen ngợi. Nói năng nhã nhặn, âm thanh nhẹ nhàng dễ nghe, không cắt lời người khác khi họ đang nói. Thường xuyên nói về những điều tốt đẹp và khen ngợi ưu điểm của người khác. Không chê bai áo thô cơm sờ. Ở đâu cũng hành xử thỏa đáng và đúng mực. Thích nghe những điều thiện lành và làm việc thiện mà không ngại. Hiểu và đồng cảm với sự cực khổ và đói khát của người khác, thường xuyên cứu trợ và giúp đỡ. Không chấp nhặt lỗi lầm và hiềm khích trong quá khứ, luôn hết sức giúp đỡ những người gặp khó khăn.
Sự chân thành và nhân ái của con người là yếu tố quyết định phúc báo và tôn quý. Đẹp đẽ về mặt ngoại hình sẽ đến từ tính cách ôn hòa và thuần thiện. Chính vì vậy, cổ nhân thường nói, tâm sinh tướng. Từ những câu chuyện và bài học từ cổ nhân, chúng ta không chỉ học được cách sống, mà còn tìm thấy con đường hướng thiện và trí tuệ. Hãy theo dõi kênh audio Cổ Nhân để cùng chúng tôi khám phá những giá trị truyền thống quý báu, từ đó xây dựng một cuộc sống hài hòa và ý nghĩa hơn. Đừng quên nhấn theo dõi và chia sẻ để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Cảm ơn các bạn đã đồng hành và ủng hộ kênh.